Ta đang tu hành ở thế giới Tây Du, cả nhà vừa mới thi giải thành tiên thì gặp ngay Quan Âm Bồ Tát đến chiều dụ, còn hứa ban cho một vị trí Bồ Tát, chỉ để thu nhận ta vào cửa Phật. Bần đạo Tô Diệp bái kiến Quan Âm đại sĩ. Nam Hải Quán Thế Âm, một trong ngũ phương ngũ lão, tôn hiệu Nam Phương Nam Cực Quán Thế Âm, đồng thời còn là thầy của 7 vị Phật ở Linh Sơn, địa vị vô cùng tôn quý, ngay cả địa tiên chi tổ trấn Nguyên Tử gặp ngài ấy cũng phải nể mặt vài phần. Chân nhân không cần đa lễ như vậy. Ngươi ở hạ giới truyền bá pháp môn, giáo hóa vạn vật, không phân biệt người hay yêu, chẳng màng hương hòa hay công đức, khiến chư Phật ở Linh Sơn đều lấy làm lạ, cần phải giữ trọn thiện tâm này. Huống hồ Bần Ni chuyến này đến Long Cung vốn là đặc biệt đến tìm ngươi. Ta chỉ là một kẻ tán tu nơi rừng núi, có đức có tài gì mà được đại sĩ quan tâm. Đích thân ngài tìm đến thế này, Phật tổ chúng ta có tuệ nhãn tinh tường, thấy chân nhân truyền pháp độ thế có lòng từ bi, nên đặc phái Bần Ni tới mời. Chân nhân nếu nguyện đến Linh Sơn, Thế Tôn nguyện ban cho ngươi vị trí Bồ Tát. Vị trí Bồ Tát sao? Chân nhân không cần lo lắng quá, Phật tổ là bậc Thế Tôn, thấy chân nhân phổ độ chúng sinh có công đức lớn, mới hứa ban cho của vị Bồ Tát. Nếu chân nhân bằng lòng, bây giờ có thể cùng Bần Ni về Linh Sơn, diện kiến Thế Tôn. Ý tốt của đại sĩ, bần đạo xin ghi nhận. Chỉ là bần đạo đã quen tự do tự tại rồi. Linh Sơn thanh tịnh trang nghiêm, với bộ dạng lười biếng này của bần đạo, sợ là ngồi không yên trên tòa sen đâu. Thà là một sơn dã tản tiên, đi mây về gió cho thoải mái. Thượng tiên hãy suy nghĩ kỹ, vị trí Bồ Tát tôn quý biết bao nhiêu. Ngay cả của vị địa tiên, muốn tu thành Bồ Tát cũng phải trải qua ngàn khó vạn hiểm. Ha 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 ha. Tay trái là đạo, tay phải là đức, hai tay cùng xuất, đạo đức thần quyền. Kẻ nào dám làm loạn ở Long Cung của ta? Thân phận trước kia nhắc nhở ta, lời của Phật tổ truyền đạt đến là được rồi, không nên nói chuyện quá sâu, sẽ có nguy hiểm đấy. Đại sĩ, cú đấm vừa rồi, ngài có nhìn thấy không? Là vị thần thánh phương nào đã ra tay? Long Vương đừng truy hỏi thêm nữa, thiên số vốn đã có định số rồi, mỗi người đều có duyên pháp riêng. Chân nhân đã không muốn về Linh Sơn, Bần Ni không ép. Phật độ người hữu duyên, đạo cũng độ người hữu duyên. Chân nhân với Phật môn em là không có duyên này rồi. Thật là từ bi quá, bần đạo vô cùng cảm kích. Sau này nếu chân nhân đổi ý, cửa Linh Sơn vẫn luôn rộng mở, Bần Ni ở núi Lạc Già luôn chờ đợi ngài. Tô chân nhân vừa rồi thất lễ rồi. Long Vương khách khí quá, bần đạo mạo muội ghé thăm không phải vì việc khác, mà là muốn cùng Long Vương bàn chuyện làm ăn. Thượng tiên cứ nói. Bần đạo cần luyện chế một vật phẩm đặc biệt. Đây là danh sách nguyên liệu, mời Long Vương xem qua. Tinh hoa của ngũ kim, kim cương sa và loại cây đào vạn năm. Chỉ là bần đạo lúc này đang kẹt tiền, không có vàng bạc vật chất để trao đổi. Nhưng bần đạo có vài môn thần thông bỏ túi, ví dụ như phép di chuyển hay xử lý đối thủ nhanh gọn. Nếu Long Vương không chê, bần đạo nguyện dùng pháp thuật để đền đáp. Thượng tiên đã mở lời yêu cầu, đó là nể mặt Tiểu Long lắm rồi. Nhưng Tiểu Long có một thỉnh cầu nho nhỏ. Nếu thượng tiên đồng ý, đừng nói là những thứ trong danh sách, ngay cả những báu vật hiếm có trong kho Long Cung, thượng tiên cứ việc lựa chọn. Long Vương cứ nói đừng ngại. Tiểu Long chỉ cầu thượng tiên thu nhận 1-2 hậu bối thủy tộc làm đồ đệ, dạy cho chúng vài môn pháp thuật phòng thân, sau này còn giúp Long Cung huấn luyện binh sĩ, bảo vệ vùng nước này. Thượng tiên thấy thế nào? Long Vương, vụ làm ăn này bần đạo chiếm hời quá rồi. Đã dạy thì không dạy mấy thuật vặt vãnh, ta sẽ dạy cho họ Kim Đan Đại Đạo. Kim Đan Đại Đạo. Người đâu, mau đưa thượng tiên đến bảo khố chọn đồ. Tô Diệp bước vào trong bảo khố Long Cung, sau khi tìm đủ nguyên liệu cần thiết, liền tìm một nơi thanh tịnh, chuẩn bị nhóm nào luyện chế vật phẩm. Phàm là báu vật trong thiên hạ, theo ghi chép trong vân tập đạo thư của Thái Ất, tâu trình lên chư thiên, thấu đến 33 tầng trời, tự có đệ tử thi hành chính đạo. Địa tiên vốn không có báu vật hộ thân, bèn tự mình đúc lấy, dùng tinh hoa ngũ kim để đúc vật phẩm. Kim cương sa, người tu đạo có đại sự, trước khi bắt đầu ra tay đều cần dâng sớ lên trên. Tờ sớ này giống như thần tử trốn nhân gian, dâng tấu chương lên thiên tử, đem những việc mình làm và đồ mình dùng cùng tâm nguyện mong cầu tâu trình rõ ràng. Sau khi hóa sớ xong, sẽ thành khói xanh bay thẳng lên 9 tầng mây, đến thẳng chỗ của chị Nhật Công Tào, rồi chuyển đến các ty để phân phó. Nếu chỉ luyện bằng lửa thường
Cuối cùng cũng chỉ là hàng hạ đẳng mà thôi. Lão Phu sẽ giúp ngươi một tay. Đệ tử Tô Diệp khấu tạ đạo chủ ban ơn. Lửa đang cháy trong lò là lục đinh thần hỏa sao? Trong tam giới này, chỉ có lò bát quái của Thái Thượng Lão Quân mới có nó. Chẳng lẽ người này có duyên với đạo tổ? Duyên phận này không hề nhỏ đâu. Trước đó Quan Âm đại sĩ đích thân tới mời. Ngài ấy đã từ chối vị trí Bồ Tát, mà mặt không hề biến sắc. Nay lại được Thái Thanh Lão Quân ban lửa luyện vật phẩm. Lai lịch của Tô chân nhân này thật sự đáng gờm. Mau mau quay về cung, nhanh chóng chọn ra hậu bối ưu tú nhất để thượng tiên lựa chọn. Vật phẩm đã luyện thành rồi. Hào quang tỏa sáng đến tận sau ngưu đầu. Vật phẩm thành, cười vang quét sạch càn khôn. 49 ngày thần hỏa luyện. 3 thước xương thu xử lý quỷ thần. Quả nhiên là một báu vật tuyệt thế.